Chúc năm mới an khang thịnh vượng, chúc ông bà sức khỏe dồi dào, chúc cha mẹ gặp nhiều may mắn, chúc anh chị hạnh phúc tràn đầy, chúc mọi người làm ăn phát tài. Xin mọi người nghiêm chỉnh đứng dậy. Và cũng theo thông lệ xứ Mỹ, chúng ta chào cờ với bàn tay đặt ở tiếp. Xin bắt đầu. Oh, say can you see by the dawn's early light what so proudly we hailed at twilight's last gleaming, whose broad stripes and bright stars through the perilous fight o'er the ramparts we watched were so gallantly streaming. Quốc ca Việt Nam Cộng Hòa. Ngày công giờ lâu, tiếng nền đáp đời sông thu. Cả lòng cùng đi nhìn xin tiếp gì cần sâu. Vì tương lai quốc dân cùng sống và có tên. Làm sao cho núi sông từ nay luôn tương thể. Dù cho thầy thời trên cương giáo. Thủ đưa một phút mặc niệm tưởng nhớ đến quý thầy cô và các bạn bè của năm quá bạn. Là vì ai cũng là đến tuổi
chưa biết có thể gặp lại mùa xuân trước ở mùa xuân sau hay không. Hôm nay trời tuyệt đẹp, thời tiết rất là quý báu cho chúng ta học mùa xuân này. Tôi thành thật chúc mừng các mạnh thường quân, con chị Dạ Khê, con anh Trần Quang Sơn, anh Phan Văn Minh và anh Tôn Thất Phú đã giúp chúng tôi hoàn thành buổi tiệc hôm nay. Một lần nữa, tôi thành thật cảm ơn và chúc các bạn cường thọ. Theo cái cuộc quảng cáo là chúc quý vị trường thọ. Cảm ơn. Của nhạc sĩ Nguyễn Cư, biên tập viên cảnh sát gửi đến quý vị để chúng ta nhớ đến Tết ở quê nhà và Tết ở hải ngoại nó khác nhau thế nào. Cùng Hoa xin gửi đến nhạc phẩm Xuân Tha Phương. Oh,
Xin tới đây để chúc mừng tất cả các anh, các chị và mong rằng đây không phải là dịp chúng ta gặp năm nay thôi, nhưng mà rất nhiều năm nữa chúng ta sẽ có tiếp tục gặp. Và khi thấy các anh chị, tôi rất nhớ tới anh tôi là anh Võ Đình Hải cũng như anh Võ Đình Đắc. Do đó hôm nay với tấm thâm tình với những người anh của chúng tôi xin gửi tất cả anh chị lời chúc một năm mới an khang, thịnh vượng, sống đời vui khỏe và gặp nhau nhiều hơn. Và nhất là niềm mơ chúng ta khi ra đi trở về trên một đất nước Việt Nam thanh bình tự do, và mong rằng ngày đó sẽ không xa. Một lần nữa xin trân trọng chào quý vị, một năm mới an khang, thịnh vượng, vạn sự như ý. Xin chân thành. Thank you.
bao bác nông ngừng cày ruộng vui say xuân.